chúng ta vô lớp thì em muốn hỏi anh xác nhận lại một vài điều là ở trong cái lớp thì bình thường em hay hỏi học viên của em là muốn cái thời lượng tiếng Anh và tiếng Việt của mình diễn ra như thế nào? Tức là 50-50 tiếng Anh tiếng Việt, hay là 80 tiếng Anh, 20 tiếng Việt, hay là 90% hay là 100% tiếng Anh ạ? Bình thường thì mình cũng không biết nữa, bởi vì là thông thường các hiện tại như các cô trước dạy thì xen kẽ. Bởi vì những cái ví dụ những cái từ mới nào chưa biết thì mình có thể hỏi thì cô sẽ giải thích bằng tiếng Việt. Dạ. Và gần đây thì có thường học về chuyên ngành nhiều hơn. Vâng. Nếu mà như thế thì em sẽ cho tầm 80% nói tiếng Anh đi. Rồi sau đấy thì em sẽ 20% dịch bằng tiếng Việt ở sau đấy. Thì nếu như là sử trong quá trình dạy mà anh Vương có cái gì không hiểu, hay là muốn em nói chậm hơn, hay là muốn em giải thích lại, thì anh hoàn toàn có thể dừng em lại để mà hỏi thêm về cái điều mà em vừa nói ha. Dạ vâng, nhất trí cô. Thì okay, first of all, let me share my screen. Yeah. Okay, so I received the information from Hello English that you can start today with Unit 17 about past activities, right? Yeah. So go into some class rules and then the objectives, okay? So the class rules, as usual, is you need to be on time, complete all the homework, and to be active in the class. Thì mình cần đúng giờ, mình cần làm hết bài tập và mình cần sôi nổi, đặt câu hỏi trong lớp nhiều ha. And the objectives that we need to do today is to learn some vocab, past time expression, a type 2 sini, and then where were you at about speaking, okay? And then for the part 2, we're gonna learn about some regular verb, make some question with the verb phrases, and then the ed ending sound, okay? Yeah. So let's start into the part 2 about grammar and pronunciation. Mình sẽ bắt đầu vào ngữ pháp và phát âm ha. Okay, so first is about past simple, some regular verbs. Thì hai cái thì này khá là dễ rồi, là hai cái thì đơn giản nhất ở trong tiếng Anh. One is present simple and the other is past simple, okay? So the present simple, if we want to say they want to go to the match. So in that case, how about the past simple? How do we fill in this blank? Can you tell me? Quá khứ của Vuong. Vì lâu cũng không động đến ngữ pháp này. Ok. Thì cái này là nói về quá khứ, những cái thứ mà sẽ quá khứ ha. Thì mình chỉ đơn giản là thêm vào ed ở sau cuối của cái động từ ở phía trước thôi. Wanted. Yeah, wanted. Wanted, okay? So W-A-N-T-E-D. E-D. Yeah. So how do you pronounce it? Wanted. To go to the match. Okay, can you repeat the whole sentence? They wanted to go to the match. They wanted to go to the match. Very good, okay. Chú ý cái phát âm của cái từ cuối này dùm em ha. The match. The match. Very good, okay. Mình có cái CH nên mình để nhẹ cái âm chờ ra dùm em ha. The match, okay. The match. And then for the present simple, they don't talk to the taxi driver. So how do we change it into the past simple? Can you tell me? They didn't talk to the taxi driver. Very good. They didn't talk to the taxi driver, or they did not talk to the taxi driver, right? Yes. Very good. Okay. And for the present simple, where do you want to go? How about in the past simple? Where did you want to go? Very good. Where did you want to go? Huh? Okay. So mình sẽ ôn tập một cái điều luật cơ bản về cái present simple and past simple. Okay. So number one, what letters do you add to a regular verb in a past simple? For example, call. Cái đoạn văn ngắn mà bạn cái này có nghĩa là gì nhỉ? Cái này có nghĩa là những chữ cái nào mà mình bình thường mình thêm vào sau phía động từ bình thường
để biến nó thành thì quá khứ đơn? ED. ED, very good, Yeah. okay. Later here means chữ cái. Yes. Chữ cái nào do you add to regular verb? Regular verb here is want or don't talk or do, okay? So in the past we add ED, okay? Yeah. And number two, what do you do if the verb ends in E? For example, type. Nếu giả sử mà trong trường hợp là nó kết thúc cái động từ đấy bằng chữ Y thì mình nên làm như thế nào nhỉ? Mình sẽ chuyển thành y dài. Chuyển thành Y dài, is it? Okay, in that case, we need to add only one D, okay? Yes. So usually we add ED, but it has the E already, so we only added D. So in this case, type, we add D only, T-Y-P-E-D, okay? Yeah. Okay, very good. And number three, what happens to verb which end with one vowel and one consonant? For example, chat, stop. Thì cái câu này có nghĩa là gì nhỉ? Chuyện gì xảy ra nếu mà cái động từ mà có gì nhỉ? Gọi là cái gì? Vowel là gì nhỉ? Vowel có nghĩa là nguyên âm ạ. Nguyên âm. Nguyên âm là bao gồm những gì nhỉ? A, I, U, E. And one consonant. Ví dụ như just stop thì double cái từ cuối lên. Chính xác luôn nhỉ? Yes. Okay, exactly. So we need to double the consonant. Mình double, mình nhân hai cái phụ âm của nó. Trong trường hợp chữ T hoặc là chữ P và mình thêm cái ed ở phía sau. So it will be CHAT. CHATTED. Very good. How about stop? STOPPED. Very good. Okay, you're good at this. Very good. Okay, so we're gonna go into the past simple for the finished actions in the past. This is how we use it. Okay, thì rất là đơn giản thôi. Dùng thì quá khứ đơn cho những sự việc đã xảy ra trong quá khứ và đã kết thúc ở trong quá khứ. Tức là cái sự việc đấy nó không kéo dài tới bây giờ. Nếu giả sử mà nó kéo dài từ hôm qua và đến hiện tại nó vẫn đang xảy ra thì mình sẽ dùng cái thì khác. Đằng này là cái sự việc đã kết thúc. Đúng rồi. Thì okay, so these are some examples. Okay, so can you read this for me, please? I played tennis in the morning. I played tennis this morning. This morning, okay. Thì cái đây tí nữa là mình sẽ học về cái phát âm của ed ở sau mỗi cái động từ ha, thì nó có nguyên tắc riêng. Nhưng mà played tennis this morning, mình cũng chú ý phát âm cái final sound rồi đó, có s ở cuối đây và s ở cuối đây. Thì I played tennis this morning. One more time. I played tennis this morning. Very good. Okay. And the next one, we watched a good film on TV last night. We watched a good film on TV last night. Last night. Last night. Very good. Okay. My grandfather lived in Vienna when he was young. My grandfather lived in Vienna when he was young. Very good. And I studied German when I was at school. I studied German when I was at school. At school, okay. Thì cái chữ này là German. German có nghĩa là tiếng Đức ha. Cái từ này có hai âm tiết, nhấn âm đầu dùm em nhé. German. German. German, very good. One more time. I studied German when I was at school. I studied German when I was at school. Very good, okay. Thì dưới đây là một vài cái spelling rules, cái cách để add ed when I was for regular verb, like we talked before. Chúng ta vừa mới nói về cái cách để mà thêm ed ha. Thì với cái động từ bình thường, regular verb here, add ed like normal, như bình thường. Ed. With the verb only already have e, we only add d. Right? With the verb with one vowel, one consonant, một nguyên âm, một phụ âm, we double the consonants and plus ed, okay? Yeah. And for study, which already have the y here at the end, we change it into I and add ed. Thay y dài bằng y ngắn và thêm ed thôi. Rất là đơn giản ha. Okay.
And next is about some grammars, how to use past simple for the regular verbs, okay? So it's very simple. I, you, he, she, it, as means subject chủ ngữ plus động từ worked thêm ed and yesterday. It's as simple as that, okay? Nếu sử dụng sang thể phủ định thì là didn't work, did not work. Yeah, okay. Not work. Very good. Okay, and for question, thể nghi vấn thì plus did at the beginning, plus subject, and then work động từ ở thể không chia yesterday. And yes, I did. No, I didn't. Okay, very easy. Yeah. Okay. Yeah, and I think that's all for the rules. Very easy. Okay. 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 So how about we practice speaking a little bit with some questions from the verb phrases below. So, can you tell me about yesterday? Can you find a person who used sat nav? Sat nav means satellite navigation, định vị vệ tinh. Okay, định vị vệ tinh. Nói cho đơn giản thì là sử dụng giống như Google Maps vậy. So, can you tell me? Can you find a person who used sat nav yesterday? My wife and my daughter Used. Can you speak the whole sentence? Yesterday my wife nói nào nhỉ? Thì bây giờ mình chỉ cần nói đơn giản là my wife and my daughter used sat nav yesterday. Yes. Okay. So can you tell me who watched a football match yesterday? My friend watched a football match yesterday. Very good. Okay. Yesterday, khi lúc mà mình phát âm mình chú ý âm s ở đây mình không quên rồi em ha. Yesterday. Okay. Yesterday. Very good. Okay. Can you tell me someone who chatted online yesterday? My mom chatted online with me yesterday. Yesterday, very good. Yeah. Okay. So can you tell me who studied for an exam yesterday? My daughter studied for an exam yesterday. Yesterday, very good. Cái chữ này mình phát âm là exam nhưng cái chữ exam. X này, exam phát âm là âm Z. Exam. Okay. Exam. Thank you. Yeah. Exam. Very good. Okay. Can you tell me who cooked dinner yesterday? I'm cooked dinner yesterday. Is it I cooked, right? Yes, I cooked. I cooked dinner yesterday. Okay. Who arrived at work or school late yesterday? My wife arrived at work yesterday. Yesterday. Okay. Who listened to the radio yesterday? I listened. Listen. Từ này đi đọc như nào đoạn coi listen. Cái này là sau cái slide này thì mình sẽ bắt đầu xuống cái phần. Okay. Yes. Okay. And I listened to radio yesterday. Okay, very good. Who started a new book yesterday? My father started a new book yesterday. Very good. So who worked or studied until late yesterday? My brother studied until late yesterday. Very good. And last but not least, who played a computer game yesterday? I played a computer game yesterday. Very good. Okay. So we're going to talk about some pronunciation rules, okay? Okay, as you just asked. So there are some rules about how to pronounce ed, okay? So in the past regular verb, the e in ed is not usually pronounced. Nói đơn giản thì là với d or t, you for example, like closed, stopped, pronounce it only in verb which end with the sound t or d. So for example, wait, you sound waited, or end is ended, okay?
So for closed, it's because it ends with s, right? S-E-D is closed. Stop is stop. Closed. Okay. So those are some example. Mình đến với một vài ví dụ ha. Thì ở đây nó bắt đầu là chữ nó kết thúc bằng chữ L, and nó kết thúc bằng chữ E, and it ends with N. So in this case, it sounds at D. Okay. So cold. Cold. Very Cold. good. Arrived. Right. Very right. good. Listened. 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 Very good. Okay. And the next part is about ed sound as T. Okay. Looked. Look. Looked. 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 Mình không cần phát âm cái mình không cần phát âm cái từ K ở đây ha. Mình chỉ cần phát âm T thôi. Looked. Looked. Very Looked. good. Very relaxed. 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 Okay. Relaxed. And stopped. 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 Very good. Okay. So for ed sounds at it. This is the easiest. Okay. Wanted. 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 Chatted. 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 And texted. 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 Very good. Text hay là text? Text. Text. Cái này mình pronounce cái chữ x nhẹ ở đây chúng em nó là text. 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 Cái text không thì là text, nhưng mà bởi vì mình có thêm cái từ ed ở cuối, ed ở cho nên là texted. Texted. Very good. Texted. Texted. So look at so you need to look at the verb in the list and circle the one that belongs to group 3 in this one. Okay. The one in group 3 is the one which finished with T or D. Okay. So quay lại cái trang 9 được không? Here we go. Trang 9, ok. Tức là những từ cái âm y đi sẽ phát âm là D hoặc T. Này có cái cách phân biệt như nào không cô nhỉ? Mình là phải cái cụ nhớ vâng. Vì bình thường là regular có nghĩa là có quy luật, và có quy luật là mình không có cách nào khác là mình phải nhớ cái quy luật đấy ha. Yes. Okay. Continue. Okay. Thank you. Yeah. So for the number 3, it sounds at ed as it, right? So can you tell me which one belongs to group 3? Finished. Is it finished? Group 3 của mình là gì ạ? Group 3 là pronounce it, right? It. Thì phải là kết thúc với chữ T hoặc là chữ D là T or D. Started. Very good. Yes. Anything else? Needed. Yes. Very good. Okay. So in this case, only started and needed, right? Yeah. Okay. So we will learn some useful phrases. Okay. So first, those are some phrases that you all usually use in your normal life. Đây là một vài cái cụm từ khá là có ích trong cái đời sống hàng ngày ha. So first, we looked out of the window. We look out of the window. Very good. And what does that mean? Chúng tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Very good. Can you tell me number 2? I saw our ticket to the woman. To the woman. And what does that mean? Tôi đã đưa cái vé cho người phụ nữ, cho phụ nữ. Okay, show the ticket nghĩa là gì nhỉ? Cho người ta xem. Cho người ta xem. So you show the ticket to the woman. Tôi đưa cái vé cho người phụ nữ xem ha. Okay. And number 3. The story of Emma and Raoul was on television and in newspaper around the world. Okay, and what does that mean? Cái tiểu thuyết, cái câu chuyện của Emma và Raoul thì đã chiếu trên TV và trên báo chí, tạp chí trên toàn thế giới.
Very good. Okay. Thì em chỉnh cái pronunciation ở đây của mình một tí ha. Television, cái chữ vision ở đây là nó phát âm với chữ r, hơi nặng. R, hơi nặng, hơi kiểu như là chữ J một tí, nhưng mà chưa đến nỗi như. Okay, television. Television. Very good. Okay, television. And number 4. They called a taxi to take them to London. They called a taxi to take them to London. Thì khi nãy là mình học cái double L đây, mình phải phát âm như nào nhỉ? T. It's not T, it's D. D. Oh, D. okay. They called a taxi. A taxi to take them to London. Very good. And what does that mean? Chúng tôi đã gọi taxi để đến London. Đưa họ đến London. Yeah. And number 5. Họ chứ nhỉ. Sorry. The girls relaxed in the back of the car. Very good. So in this case, relax, how do you pronounce the ED? T. T, very good. So what does this sentence mean? Những cái cô gái đã thư giãn ở đằng sau chiếc ô tô. Nói chung là đã nghỉ thư giãn. Okay. And number 6. It's about 230 miles from London. Okay. Cái từ này phát âm là miles. Miles. Thì cái mình có miles. Nó có cái LE ở phía sau cho là miles. Very good. Miles có nghĩa là mét. Dặm. Dặm à? Ok. Cái đơn vị chiều nó hơi khác một tí so với mét ha. Okay. Mét là meter. Okay. Yeah, very good, exactly. So, what does that mean? Nó cách 230 dặm đến London. Từ London ha? Từ London cách 230 dặm. Okay, very good. And how about number 7? It has a population of 3,500 people. 3,500 people, very good. And what does that mean? Nó population là gì nhỉ? Population có nghĩa là dân số ạ. Dân số của nó ở đó là 3.000 người, 3.500 người. 3.500 người, very good. Okay, and last but not least, number 8. It is famous for a battle between the English and the Viking in 1066. 1066, right? Yes. Okay. So, cái này có nghĩa là gì nhỉ? What does that mean? Cái trận đấu mà nổi tiếng nhất là giữa cái điều nổi tiếng nhất là trận chiến giữa Anh và Viking năm 1066. Okay. Thì nó không có cái từ most famous, nhưng mình chỉ cần dịch là cái trận chiến giữa người Anh và người Viking là nổi tiếng là nổi tiếng. Okay, very good. Cái lúc mà mình phát âm thì em để ý là mình hay thiếu cái âm S sound ở cuối. Yes. Vikings, English. Okay. English, very good. So, okay. So, I think this can't be the last exercise for today. So, can you tell me about your happiest memory when you were a child? So, those are some suggestions. How old were you at that time? What reactions did you or people around you make? And what reaction did you or people around you make? Yep, I'm very happy, and I like how you teach me in pronounce and grammar. Okay, thì cái này là free talk. Anh có thể nói về tất cả những cái điều mà anh muốn about happiest memory, một cái kỷ niệm vui vẻ của mình khi mà mình còn bé ha. Thì so you can start, mình có thể bắt đầu đơn giản như là when I was, for example, when I was 5, khi mà tôi mới 5 tuổi.
For example, my mom gave me a candy. Mẹ tôi có đưa cho tôi một cái kẹo chẳng hạn. Thế anh có thể bắt đầu một cách rất là đơn giản. Thế when I was young, when I was 5 years old, when I was 3 years old, for example. Và mình kể cho em nghe là bằng cái thì quá khứ đơn, present simple. What happened at that time? Có chuyện gì đã xảy ra khiến cho mình cảm thấy đó là cái kỷ niệm vui vẻ nhất. When I was 5 years old, my parents took me go hometown with my grandfather and grandmother. I played with many child in neighborhood. Neighbor, yes. I was swimming and thả diều là gì quên mất rồi. Oh, fly the kites. Yes, fly sky. And I knew very much vegetable. Không, rau xanh, tên loại rau xanh, kiến thức là có gì? Cây cối các thứ, gọi là biết nhiều cây cối. Mình chỉ cần nói mình chỉ nói đơn giản là trees. I know about trees. Trees. Number about tree. Yes. Okay, very good. Alright. Thì basically I understand what you say. Em có thể hiểu đại khái được những gì anh kể. Nó chỉ là có một cái mistake như là bố mẹ anh đưa anh về quê gặp ông bà. My parents took me to my hometown. Took me, thì anh nói là took me go to hometown thì không cần cái chữ go ở đấy. Took me to hometown. Okay. Okay. Và chơi với bọn trẻ con ở trong xóm thì là because there are a lot of kids, right? Nó là số nhiều thì mình không phải dùng right. Okay. Yes. Children. Okay. Okay, very good. But that was interesting, and I understand your memory, so that was good. Okay. And I think our lesson can end today. Thì bữa sau là mình có thể có thêm một vài cái practice nữa về một vài cái phrasal verb and how to say it in the past or in the future. Okay? Okay. Okay. And I think our class can end here today. Thank you so much for coming. Cảm ơn anh tới ngày hôm nay. Và bởi vì là từ trước đến giờ là hầu như là em chủ yếu dạy bên Skype và em thấy cái nền tảng này nó ổn định hơn. Cho nên là là có gì anh cố gắng vô Skype để mình học giúp em ha. Vâng, thì bởi vì là bây giờ cũng đang muốn tham khảo xem bình thường các cô dạy là trong khung giờ một ngày thì dạy những từ mấy giờ đến mấy giờ cô nhỉ? Cái đấy là tùy lớp và em cũng có nhiều lớp anh ạ. Dạ. Có lớp tối không cô? Em nghĩ là giáo viên khác là cũng sẽ dạy lớp tối ạ. Dạ. Em chủ yếu là em dạy lớp sáng nhiều hơn. Sáng ok. Vâng. Dạ. Vâng, nếu mà có anh có cái gì thắc mắc về khóa học hay là muốn đổi thời gian hay là tìm hiểu thêm thì anh có thể liên hệ với bên phòng đào tạo để mà họ. Dạ. Vâng, cảm ơn cô. Thank you. Have a nice day. Yes. Okay, I see you again tomorrow. Yes. Bye bye.